Bạn tính các cái nguyên hàm đơn giản như sau: nguyên hàm hai mũi sơ đề sơ thì đây là hai mũi sơ trên len 2 bạn nhé, cộng c đó. Còn nguyên hàm cụ thái sơ phải chia cho hai các bạn này là sin hai sơ cộng c. Nguyên hàm sin nó trừ cột nhưng mà chia cho hai, cột hai sơ cộng c. Nguyên hàm sơ lập tức là sơ mũ 4 trên 4 cộng c. Nguyên hàm e mũ 3 sơ tức là e mũ 3 sơ trên 3 cộng c các bạn nhé.